Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh mặn nè. Bánh mặn với nấm và thịt. Vừa ngon vừa dễ làm, thì mình làm kiểu này thấy nó còn đơn giản hơn bánh đúc mặn nữa mà ăn cực kỳ ngon. Để sang ngày nó cũng mềm dai chứ nó không bị cứng. Dễ ăn mà ngon miệng. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện bánh ngon cho cả nhà thưởng thức luôn ha. Trước hết là mình dùng ở đây 100g bột năng là gần một chén vậy nè. Còn bên đây một chén bột gạo 150g nè, 500ml nước cốt dừa. Còn không thích ăn béo thì các bạn dùng nước lọc. Nấm mèo đen thì mình cũng ngâm nở sẵn á, dùng khoảng 2 cái tài ngâm nở, chút nữa các bạn xắt ra nó sẽ dễ hơn. Một ít hành lá, hành tím và tỏi thì chút mình băm ra, và 200g thịt nạc xay. Rồi bây giờ pha bột, các bạn sẽ cho 100g bột năng vào thau, 150g bột gạo mình cũng cho vô luôn. Nước cốt dừa này mình cũng có pha thêm nước, nó cũng không có béo nhiều. Các bạn sẽ khuấy đều lên. Mình làm giống như bánh đúc mặn cho nên là dùng với nước cốt dừa. Còn các bạn không thích thì mình dùng nước lọc mình thay, chứ không có nhất thiết là phải nước cốt dừa nha. Nhưng mà mình thấy có nước cốt thì ăn bánh nó béo, và cái độ bột nó cũng mềm hơn so với các bạn dùng nước lọc ha. Khuấy đều cho phần bột của mình nó hòa tan ra sẵn. Bột mà khuấy vậy nè, có thời gian các bạn cứ để yên nửa tiếng đi cho nó nghỉ để nó nở ra đều. Quay qua bên đây mình đi xắt cái phần hành lá, có cái gốc luôn. Lá và gốc hành xắt nhuyễn nhuyễn ra sẵn. Hoặc là các bạn có thêm ngò rí á, mình cho vô, nó cũng thơm nhân. Nấm mèo đen mình cắt nhỏ nhỏ ra luôn ha, cắt nhuyễn nhuyễn. Các bạn sẽ trộn vào phần nhân á, nó giòn giòn ăn nó ngon. Mình làm cái phần nhân này giống như là nhân bánh cuốn, bánh ướt vậy đó, nhưng mà cứ hòa quyện vào trong phần bột luôn thì mình thấy bánh của mình nó không ngán, mà làm nó cũng đỡ mất công, đỡ tốn thời gian hơn. Băm ra nhuyễn nhuyễn để nó hòa quyện vào bột nó đều. Hành tím và tỏi mình cũng băm ra nhỏ nhỏ, hoặc là các bạn thay bằng hành tây á, mình xào cũng thơm lắm á. Băm nhuyễn phi thơm lên là phần hành của mình nó dậy mùi. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết, thì mời các bạn bấm vào góc trái video lựa chọn và bấm mua ủng hộ mình ha. Mình bắt cái chảo lên cho dầu vô, rồi cái phi thơm cái tỏi hành này cho nó dậy lên. Nó hơi xém xém vàng đó, nó mới thơm. Để lửa lớn đi không sao hết, các bạn sấy vậy nó thơm. Khi mà hành tím nó vàng rồi thì mình cho thịt vô ha. Thịt nạc này mình dùng loại nạc vai heo nè, nó không có quá nhiều mỡ nhưng mà nó mềm. Xào cho phần nhân nó săn lên, nó thơm. Cho tiếp nấm mèo vô xào cùng luôn. Nhân này giống y hệt như nhân bánh cuốn vậy đó. Nêm vào 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng canh đường, chút xíu muối, cuối cùng là thêm chút xíu tiêu nữa. Rồi các bạn xóc đều lên ha, tiêu xay thì nó thơm. Xóc đều quá, gia vị nó thấm đều vào trong nhân là nó vừa ăn nè. Mình xào chút là nó khô lại là nó ngon. Cho tiếp hành lá vô luôn. Vậy là phần nhân đã được rồi đó. Các bạn tắt bếp luôn đi, nhắc nó xuống. Trong lúc mà nhân còn nóng thì các bạn cho hết vào trong cái thau bột ha, để cho cái phần nhân này nè, nó làm cho bột của mình nó đặc lại hơn á. Nó nóng thì bột nó đặc. Cũng khuấy thật là đều lên. Còn các bạn để nhân nguội thì bột nó không đặc, thì chút nữa nhân và bột nó dễ bị tách ra lắm. Mình khuấy đều một chút nó có nóng mà nó đặc lại, mình cho vô khuôn nó cũng dễ. Rồi bây giờ bắt đầu chuẩn bị khuôn là mình có thể hấp bánh này ha. Có thể dùng khuôn nào tùy ý có khuôn nào các bạn dùng khuôn đó, nhớ quét sơn lớp dầu á, cho bột nó đừng có bị dính. Hoặc là các bạn dùng những cái chén nhỏ nhỏ mà chén chấm á, cũng quét sơn lớp dầu, cứ cho bột trực tiếp vô, không cần hấp nóng gì hết á. Bánh này có nước cốt dừa, nó cũng có một lớp dầu áo. Các bạn cứ chất hết vô nha. Mình dùng cái khuôn bánh lăng. Khuôn này thì mình thấy chịu được nhiệt nè. Rồi bây giờ sẽ bắt đầu bắt lên trên bếp hấp. Bắt sẵn nồi nước sôi, các bạn hấp trong vòng 20 phút thôi ha, là bánh nó chín ngon.
Đủ thời gian thì mình tắt bếp luôn. Lúc này khuôn bánh chín rồi, thơm quá. Thơm nhất chính là cái mùi nước cốt dừa á, nó phớt lên nồng nàn luôn. Bánh trong vậy là nó chín rồi, thơm quá chừng luôn á. Sẽ lấy bánh ra luôn ha. Bánh mặn thập cẩm với thịt và nấm, nhanh gọn lẹ, đơn giản mà mình thấy ăn ngon. Bánh này ăn không hề ngán đâu, tại vì nó mặn mặn đó. Bột thì nó mềm mềm dai dai, kết hợp thêm độ béo từ nước cốt dừa. Nấm thì nó giòn sực sực, ăn vừa thơm mà vừa ngon nữa. Để nguội thì lấy ra khỏi khuôn nó sẽ dễ hơn, chứ không thôi nó dễ bị dính khuôn, khó lấy. Các bạn sẽ lấy ra dễ lắm, nó nguội rồi. Làm trong chén cũng vậy nữa, nó nguội là mình lấy nó dễ. Bánh bóng lưỡng luôn, mềm mại, không hề bị cứng. Làm bánh á, mà có kết hợp với nước cốt dừa thì nó cũng tạo thêm cái độ mềm cho bánh nha. Tại vì trong dừa nó cũng có cái chất dầu và cái chất bột kem á, nên là mình thấy làm vô cái món bột là nó ngon. Đây, bánh của mình hấp dẫn quá chừng nè. Thịt và nấm nó xen lẫn vào trong bột, nó không hề bị nổi lên trên mặt đâu. Bánh mặn là mình thấy ăn ngon, còn bánh ngọt thì nó ngon nhưng mà nó cũng dễ ngán. Làm bánh này á, các bạn mà không cần ăn cơm á, khỏi nấu cơm, mình làm thêm một ít rau sống, nước mắm chua ngọt nữa, chan lên, ăn còn ngon hơn các bạn ăn bánh mặn. Mà ngon hơn các bạn ăn cái loại bánh ít trần nữa. Tại bánh ít trần thì mình phải làm bằng bột nếp nhiều á, nó dẻo. Bánh này có bột gạo và bột năng thôi à, nó không ngán mà cử được nếp luôn. Mềm dai ngon thơm phức. Làm thì mình thấy rất là dễ luôn, không có khó gì hết. Bỏ ra chút xíu thời gian là ai cũng có được món bánh ngon cho cả nhà cùng thưởng thức luôn rồi. Bây giờ mời các bạn cùng thử ha. Vừa ăn lắm, mình nêm gia vị cũng rất là vừa, dẻo dẻo mềm mềm. Phần thịt và nấm ăn nó xen lẫn vào trong bột, nó giòn giòn và nó thơm, đầy đủ dinh dưỡng, vừa có tinh bột vừa có thịt nữa, ngon quá chừng. Phải có nước cốt dừa là mình thấy mới ngon, còn mà không có nước cốt dừa là nó sẽ giảm đi cái phần ngon á. Bánh này các bạn cứ để yên trong cái khuôn ha, muốn ăn qua ngày hôm sau thì các bạn cứ lấy ra ăn thôi, chứ còn đừng có lấy ra khỏi cái khuôn. Lấy ra khỏi khuôn thì nó dễ bị hôi, hoặc là để qua ngày hôm sau các bạn cũng có thể hấp nóng lại mình ăn bình thường luôn, không có gì hư hết trơn á, không cứng. Dễ ăn mà dễ làm thì mình chúc các bạn ai ai cũng có được món bánh ngon cho cả nhà ha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình, chia sẻ những video ủng hộ kênh mình và bấm vào góc trái video mua thêm sản phẩm ủng hộ mình ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.